Sau khi cơ quan chức năng phát lệnh truy nã đối tượng Cự vì có hành vi hiếp dâm em vợ, Cự đã lẫn trốn và bị bắt tại một căn nhà ở quận 7, thành phố bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồ Chí Minh. Ngày 13 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự PC02, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ Lê Phú Cự, sinh năm 1968, ngụ quận 1, thành phố Giọng Độc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel, Hồ Chí Minh, về tội hiếp dâm. Sau khi có lệnh truy nã, lực lượng chức năng đã truy tìm và phát hiện nơi lẩn trốn của Cự. Thời điểm bị bắt, Cự đang ẩn nấp tại căn nhà ở quận 7. Trước đó, ngày 6 tháng 7 năm 2015, chị V, bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel, TT, sinh năm 1993, du học sinh từ Mỹ về Việt Nam thăm gia đình và ở nhờ nhà vợ chồng chị gái ruột tại khu dân cư Phú Mỹ, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Trong khi chị T đang ngủ trưa, Lê Phú Cự, chồng của chị gái T, lén tiếp cận rồi sờ soạng người T. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lê Phú Cự đã bị bắt sau lệnh truy nã. Lúc đó Cự đang trong tình trạng khỏa thân và bị chị T phát hiện. Cự tiếp tục lao vào cố gắng cưỡng bức, chị T liền la hét kêu cứu. Thời điểm trên, em họ của chị T, giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel, về nhà thì nghe thấy và tới ứng cứu. Sau khi hành vi đồi bại của mình bị phát hiện, gã anh rể ngay lập tức bỏ trốn bằng xe hơi riêng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Quá hoảng sợ, chị T nhờ người bạn thu xếp về Mỹ và chưa kịp báo người thân. Trong lúc quá cảnh tại Hồng Kông để về Mỹ, chị T mới gọi điện về cho cha là ông Phường V, T, sinh năm 1950, ngụ quận 7, và lại sự việc xảy ra. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó chị T cùng gia đình đã gửi đơn tố cáo hành vi của Cự lên cơ quan chức năng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi điều tra, Công an quận 7 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam ông Cự về hành vi hiếp dâm. Nhưng Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7 đã ra quyết định hủy bỏ khởi tố bị can, với lý do ngoài lời khai của chị T. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không còn chứng cứ trực tiếp nào khác, lời khai nhân chứng N, V không trực tiếp nhìn thấy sự việc và việc giao cấu cũng chưa xảy ra. Thương tích chị T được chụp lại, trình lên cơ quan chức năng. Ảnh lao động, lãnh đạo. Vì hết thời hạn điều tra nhưng chưa đủ căn cứ xác định hành vi phạm tội, Công an quận 7 đã ra quyết định đình chỉ điều tra vụ án hình sự hiếp dâm đối với Lê Phú Cự. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, sau khi chị T và cha ruột liên tục có đơn khiếu nại gửi các cơ quan tố tụng địa phương và trung ương vì cho rằng quá trình điều tra, giải quyết vụ án có nhiều vi phạm tố tụng nghiêm trọng, bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã rút hồ sơ, phục hồi điều tra vụ án và ra lệnh truy nã đối tượng này. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Đến hôm nay, Cự đã bị bắt để điều tra.